Xin chào các bạn. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn tiếp các bạn phần toolpath. Phần bài trước, bài 8 thì tôi đã hướng dẫn các bạn cái phần đánh mũi thẳng, có nghĩa là profiling, phần Grid Profile Toolpath. Phần này tôi sẽ hướng dẫn các bạn cái phần Grid Area Collision Toolpath. Cái phần này thì để ôn lại cái phần đầu một chút xíu thì tôi sẽ lập trình cho các bạn coi. Tôi sẽ cắt cái diềm ngoài. Chúng ta vào chọn chọn cái phần profiling. Chúng ta sẽ chọn cắt bên ngoài, độ sâu của nó là 8, độ sâu của nó là 8 nha. Rồi chúng ta sẽ chọn mũi là mũi 8 luôn. Độ sâu ăn một lần 8. Rồi. Khi mà chúng ta lập trình xong, chúng ta chọn các bước xong, độ sâu cuối cùng của nó là 8, độ sâu mũi ăn một lần là 8, tốc độ là 15.000 vòng phút. Rồi chọn chiều quay, chiều của cắt gọt, kích phần Z an toàn và Z mũi, nhấc mũi lên. Rồi độ dày vật liệu là 14. Rồi bây giờ chúng ta kiểm tra cái phần này là phần ăn bên ngoài nha. Đó, nó sẽ chạy bên ngoài rồi. Đó, cái phần bài học trước chúng ta đã làm. Còn ở cái phần chúng ta đi chính là cái phần Grid Area Collision Toolpath này. Collision Toolpath này thì tôi sẽ phần trọng tâm của nó thì trước khi chúng ta sử dụng cái công cụ này thì chúng ta phải kiểm tra cái bản vẽ. Đó. Những cái phần như vậy thì nó sẽ ảnh hưởng là nếu mà chúng ta cắt luôn đó, thì cái phần này khi mũi nó ăn nó sẽ bị làm không đẹp cái phần nổi của cái gò này. Cái gò này là gò nổi này, nổi cái này cũng nổi luôn, toàn bộ chữ là nổi. Toàn bộ những cái phần trong này là nó sẽ nổi lên. Thì đầu tiên chúng ta cũng sẽ cho nó để cắt lại một chút á, thì chúng ta sẽ chọn, chúng ta sẽ vào Assistant, chúng ta sẽ chọn Offset Vector. Ở đây á, thì chúng ta chỉ cần khoảng 1 ly thôi để chúng ta cắt gọt lại bên ngoài nha. Offset. Tại vì cái vùng mà tôi đang đánh là cái vùng ngoài này, toàn bộ cái vùng này, vùng bên ngoài này, tôi muốn cắt gọt nó. Đó, tôi cũng chọn mấy cái này luôn. Offset 1. Các bạn lưu ý là chừa ra khoảng chừng 1 ly để chúng ta có cắt gọt lại cho nó đẹp. 1 ly luôn. 1 ly. Riêng cái này là ta phải chọn vào trong. Đó, tại vì nó nếu mà nó ăn sát ở đây nó có những cái ở gỗ thì nó sẽ bị có những cái vết rào không đẹp.
là chọn trong offset để nó vô ở trong ha. Rồi chúng ta tắt offset vector đi. Rồi giờ chúng ta sẽ lập trình nữa. Các bạn chú ý tôi sẽ lập trình đó nha. Rồi chúng ta sẽ chọn các line, chọn hết các cái vector đi, vector ngoài nha. Nhớ nhấn shift. Rồi chúng ta chuyển sang toolpath, bấm vô biểu tượng Create Air Clearance Toolpath. Rồi ở đây cái độ sâu Philip Deep này chúng ta sẽ đặt vô 8. Cái vết an toàn riêng cái vết X này không cần. Chọn mũi, bấm vào đây chọn mũi luôn. Chúng ta sẽ chọn mũi 6. Mũi 6. Ok. Chúng ta sẽ chỉnh sửa cái độ sâu của nó. Này, độ sâu của nó là 2 ly, ăn 2 ly một lần, bước là 2 ly 4, có khi mà mỗi lần ăn vào mặt gỗ là 2 ly 4, độ sâu ăn một lần là 2.5. 2.5 mất thời gian quá. Tôi cho nó ăn 4 ly. 4 ly thì nó chỉ có mất 2 lần thôi, nhưng mà tùy theo mũi nha. Mũi tốt thì chúng ta để 4 ly được, chứ còn mũi mà không tốt đó thì chúng ta ăn 2 ly thôi. Rồi tôi bấm vào Ctrl làm đó, toàn bộ nó sẽ nó bóc hết toàn bộ cái này, nó chừa những cái phần máy này thôi, phần đó nó sẽ nổi lên đó, các bạn để ý. Rồi các bạn tắt nó đi. Bây giờ tôi sẽ mở sang cái phần 3D cho các bạn coi cái phần nó chạy. Thì tôi sẽ bấm vào Simulate All Toolpath. Đó, nó sẽ bóc hết cái phần đó. Nãy chúng ta cắt phần này nên thành ra nó có cái G đây đó. Khi mà chúng ta cắt vậy thì nó sẽ có những cái G đây nè đó, cái G gỗ. Rồi bây giờ chúng ta phải cắt bỏ cái chỗ 1 ly nãy chúng ta định dạng cho nó đó. Rồi chúng ta sẽ chuyển lại 2D đó. Khá vậy ha. Rồi chúng ta sẽ chuyển lại 2D. Chúng ta chọn toàn bộ lại cái phần mà cái vector bên trong ấy nha. Rồi nếu là cái máy mà không tự động thay mũi thì chúng ta lên thay mũi 4 ly phần này.
Rồi sau khi chúng ta chọn toàn bộ các vector, chúng ta sẽ chọn lại cái công cụ Grid Profile Toolpath. Chúng ta nên tắt những cái vector ngoài đi. Cái vector ngoài chúng ta phải đặt ở phía trong, nghĩa là phần inside này. Chúng ta sẽ tắt, giữ shift, bấm trực tiếp vào cái line đó rồi nó sẽ tắt. Rồi độ sâu 8, mũi 4. Do có cái đường cắt rồi đó, thì ra chúng ta không chọn cái mũi này, chúng ta cho nó ăn bộ 8 luôn, cho ăn độ sâu bằng 8 luôn. Đó, độ sâu chúng ta đặt là 8 thì chúng ta cho ăn bằng 8, bằng 8 luôn nha. Rồi con kêu đó, nó sẽ ăn ở bên ngoài, toàn bộ là nó sẽ bóc hết bên ngoài. Rồi riêng phần này chúng ta sẽ chọn riêng nó. Sau khi ta lập trình xong chọn riêng cái này này, chúng ta cắt này, chúng ta phải chọn bên trong này 8, độ sâu 8, mũi 4 cũng là 8 luôn. Rồi chúng ta luôn đó, nó ăn vào trong. Giờ chúng ta sẽ xem lại. Cắt luôn cho cái line mà chúng ta thấy toàn bộ chỗ này nó rất là mịn, khi mà mũi nó cắt nó rất là mịn, khi mà cắt thực tế nó rất là mịn, nó sẽ không có bị nhám. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chào tạm biệt, hẹn gặp lại.